Ngũ cốc là một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực trên toàn thế giới. Mỗi quốc gia lại có cách chế biến và thưởng thức ngũ cốc vô cùng độc đáo. Cùng khám phá ngay. Ở Mỹ, ngũ cốc thường được kết hợp với sữa và trái cây, trở thành bữa sáng nhanh gọn và tiện lợi cho mọi gia đình. Người Nhật yêu thích gạo lứt, một loại ngũ cốc tốt cho sức khỏe, thường được kết hợp với rong biển và cá hồi để tạo nên bữa ăn đầy dinh dưỡng. Người châu Âu yêu thích granola, món ngũ cốc nướng giòn rụm, thường được dùng với sữa chua và mật ong, mang lại hương vị ngọt ngào khó quên. Tại Ấn Độ, yến mạch thường được nấu cùng gia vị đặc trưng, tạo nên món ăn đậm đà, bổ dưỡng cho ngày mới. Dù ở bất kỳ đâu, ngũ cốc luôn là nguồn dinh dưỡng tuyệt vời, phù hợp với mọi khẩu vị. Hãy thử sáng tạo bữa ăn ngũ cốc theo phong cách yêu thích của bạn ngay hôm nay.